không thích cái ý tưởng là Việt Nam cũng đạo nhái trang phục của Trung Quốc. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với channel của mình. Mình là Hoài Võ Việt Phục và mình hiện là đang sưu tầm rất nhiều là Việt Phục từ các brand mà mình yêu thích và tự mình may mặc và theo thùa trang phục Việt nữa. Thì hôm nay mình xin chia sẻ với mọi người một câu chuyện rất là buồn cười và về việc quá trình mà mình đã bị nghiệp quật từ ghét trang phục Việt và cổ phong Việt sang thành yêu thích Việt Phục như thế nào nhé. Muốn nghe thêm về các chủ đề Việt Phục và nghe mình tâm sự mỏng, đừng quên nhấn like và subscribe channel của mình nha. Câu chuyện bắt đầu là từ năm 2014 hay là 2015 á, là thời điểm đó là mình vẫn đang rất chi là yêu quý Hán phục, bởi vì là mình cũng từng tham gia vào cộng đồng GHA hay là còn gọi là Giang Hoảo, đại loại là đó là nơi diễn đàn cho những bạn trẻ yêu thích cổ phong tụ tập để gọi là sao nhỉ, hóa thân và role play, cũng là nơi đại loại là để giao lưu với những người có cùng sở thích đi. Thì như mọi người cũng đã biết đó, vào cái thời gian đó thì cộng đồng Việt Phục của chúng ta rất chi là manh nha và gọi là mới ở những cái bước đầu thôi. Không có nhiều người biết là Việt Nam cũng có cổ trang như những nước Đồng Văn, những nước Đông Bắc Á đó. Đa số là trong tiềm thức mọi người là chúng ta chỉ có áo dài, tân thờ, chiếc eo và những trang phục rất chi là những cái mà thường xuất hiện trên tivi, phim ảnh rồi đó. Thì mình từng có một người bạn cũng không gọi là thân nhưng mà gọi là chỗ quen biết, thì bạn đó đã chuyển sang lập một bay ngoài giới GHA và bạn bắt đầu là cũng dấn thân vào giới cổ phục Việt. Thì lúc đó là mình đã có một chút xích mích với bạn ấy, như trong tiềm thức của mình đó là cổ phong Việt Nam là chỉ bao gọn ở phần áo dài và áo tất, cho nên là mình không thích cái ý tưởng là Việt Nam cũng đạo nhái trang phục của Trung Quốc. Và bởi vì là hồi đó mình không có thích như vậy, là cũng không riêng gì với Việt Nam mà như là Hàn Quốc, mà khi mà những cái bộ phim như là Hoàng hậu Ki, những bộ phim mà làm về trang phục tiền vô sinh ấy, hồi đó mọi người biết là mình cũng rất chi là mỏ hỗn chứ không có vừa, là không chỉ là không thích đâu mà mình thấy thì đại loại là mình thấy những content mà quảng bá trang phục Việt thời tiền Nguyễn á, mình cũng ngứa mỏ, cũng đi chửi lộn, chửi Việt Phục là nếu mà làm về giao lĩnh hay là các thứ đó là ăn cắp Hán phục rồi đó. Hình như cũng tầm cái giai đoạn đó là mình làm đồ án tốt nghiệp, là lúc đó là mình yêu văn hóa Trung Quốc và yêu Hán phục vô cùng, và đồ án tốt nghiệp của mình ở nước ngoài cũng là làm về Hán phục luôn. Nhưng mà thì một hôm đó là trong lúc là showcase trong một nhóm với những bạn khác, thì một đứa em trong lớp mình đã đặt một câu hỏi là nếu mà chị thích văn hóa cổ như vậy thì tại sao chị không làm về văn hóa cổ Việt Nam đi. Và câu hỏi đó của em đã mở ra cho mình một con đường mới, và mình đã bắt đầu lên Google tìm hiểu và nghiên cứu về cổ phong Việt Nam. Nói chung là mọi người biết rồi đó, thì tại thời điểm đó như mình nói đó là cũng rất là có nhiều giới hạn, cho nên là mình cũng chỉ là làm về ngũ thân và áo tất thôi, tại vì nó giống áo dài á, cho nên là nhìn nó quen thuộc của mình, và mình vẫn chưa có thay đổi suy nghĩ và vẫn ghét việc người ta quảng bá những cái trang phục gọi là không theo tiêu chuẩn mà mình đặt ra. Với lại là tại thời điểm đó thì mình cũng ghét nhóm Đại Việt Phong Hoa lắm nha mọi người, tại vì mình nghĩ mấy bạn đó là Hán nô đó, không bảo tồn văn hóa Việt gì đó. Bây giờ thì mình đã xin lỗi và làm hòa với mấy bạn bên đấy rồi, thì mình nhận ra là cái hướng đi mà mọi người đó muốn hướng tới là gì. Bởi vì thật ra là với cái danh nghĩa đại diện bảo tồn sự thuần khiết của Hán phục như vậy, và cho trang phục của mấy bạn ấy làm đó là của Trung Quốc, thì thật ra là chính mình mới là người đã dâng văn hóa Việt Nam cho Trung Quốc, chứ không phải là mấy bạn ấy, không phải là những người mà mình đã chửi. Cũng nhờ lời giới thiệu của đứa em năm đó mà mình bắt đầu là vào những cái group như là Đại Việt Cổ Phong, Việt Nam Cổ Phục Hội để mà nghiên cứu. Cho nên đợt trước mình có làm cái clip về cái vụ mà
người Việt mặc trang phục nước ngoài ở những khu di tích đó, thì mình cũng đã nhắc tới cái việc là mình cũng có thể hiểu được quan điểm của những bạn ấy, là tại thời điểm đó thì các bạn ấy chưa nghiên cứu và chưa được tiếp xúc với cái sự đa dạng của Việt phục. Thì trong tiềm thức của các bạn ấy là cổ trang là auto của nước ngoài thôi. Thì giống như mình là đâu có nghĩa là vĩnh viễn các bạn ấy sẽ không thay đổi quan điểm đâu. Biết đâu được một ngày nào đó các bạn ấy cũng thức tỉnh như mình thì sao? Tất nhiên là sẽ có một bộ phận lại không bao giờ thức tỉnh và luôn cho mình là đúng, thì chúng ta sẽ không nhắc tới thành phần đó ở đây rồi. Từ đó tới giờ là cũng rất là nhiều năm rồi, mỗi ngày là mình cũng đã cố gắng là trau dồi kiến thức hơn, và mỗi ngày mình càng là được mở mang là sự đa dạng của Việt phục là như thế nào. Bởi vì là nhìn bề mặt thì có thể là giống nhau, trang phục Việt Nam với lại Trung Quốc, hay là Trung Quốc với lại những cái nước đồng văn á, nhưng mà nếu mà qua sự tìm hiểu kỹ thì chúng ta lại nhận ra là có rất là nhiều sự khác biệt, như là cách phối trang phục nè, hoa văn, bố cục, thời điểm, thời gian mà trang phục đó được sử dụng và quy chế chẳng hạn. Thì những cái này là mình sẽ làm nhiều clip riêng lẻ trong tương lai, tại vì là chắc chắn là quá nhiều rồi, không có thể nào làm hết trong clip này được. Giờ thì mình vẫn chưa tìm ra cái người bạn mà hồi xưa ở bên GHA mà mình đã gây xích mích đó, nhưng mà thôi không sao. Hy vọng là bạn ấy có vô tình mà coi được clip này thì cũng đã hiểu là mình đã thức tỉnh rồi. Nếu mà mọi người muốn xem thêm những content mà tâm sự mỏng về Việt phục của mình, hay là phân biệt Việt phục, Hán phục, hay là may áo theo thùa gì đó, thì hãy nhớ đăng ký kênh của mình nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem hết video của mình, và xin hẹn các bạn vào lần sau.